Có một sự thật cơ bản về LLM, các mô hình ngôn ngữ lớn. Chúng bị đóng băng trong thời gian. Chúng biết mọi thứ về thế giới của chúng ta, cho đến ngày cắt dữ liệu huấn luyện, và hoàn toàn không biết gì về những gì xảy ra 5 phút trước, cũng như không biết gì về dữ liệu riêng tư của bạn, đôi key nội bộ của bạn, mã nguồn độc quyền của bạn. Và nếu chúng ta thực sự muốn một LLM biết về những thứ đó, thì chúng ta phải giải quyết bài toán tiêm ngữ cảnh. Làm sao để đưa đúng dữ liệu vào mô hình đúng thời điểm? Và đã có hai cách rất khác nhau để xử lý việc này. Cách thứ nhất thực sự là những gì chúng ta có thể coi là hướng tiếp cận kỹ thuật. Đó là AAG, tạo sinh tăng cường truy xuất. Ở đây chúng ta có một LLM và chúng ta cũng có một prompt đầu vào từ người dùng. Trước đó, chúng ta lấy một số tài liệu mà chúng ta muốn cung cấp cho LLM này. Những tài liệu này có thể là PDF, tệp mã nguồn hoặc toàn bộ cuốn sách, và chúng ta chia nhỏ chúng. Chúng ta chia chúng thành các đoạn nhỏ hơn và đưa chúng qua một mô hình nhúng. Và mô hình nhúng lấy các đoạn đó và biến chúng thành các vector. Và những vector đó sau đó được lưu trữ trong một cơ sở dữ liệu vector chuyên dụng. Khi người dùng của chúng ta đặt một câu hỏi, nó thực hiện tìm kiếm ngữ nghĩa để truy xuất các đoạn liên quan nhất, rồi tiêm chúng vào cửa sổ ngữ cảnh. Vậy là bây giờ cửa sổ ngữ cảnh có prompt của người dùng, nhưng nó cũng có tất cả các đoạn mà chúng ta đã lấy từ cơ sở dữ liệu vector. Và cùng nhau, chúng tạo thành cửa sổ ngữ cảnh. Cách này hoạt động, nhưng nó phụ thuộc vào một thứ. Nó dựa vào hy vọng rằng logic truy xuất của bạn thực sự tìm thấy thông tin đúng trong cơ sở dữ liệu vector. Cách thứ hai thực sự thiên về hướng tiếp cận thô bạo hơn một chút. Và cách đó được gọi là ngữ cảnh dài. Và đây thực sự là giải pháp gốc của mô hình, bởi vì bạn bỏ qua cơ sở dữ liệu ở đây và bạn bỏ qua mô hình nhúng. Tất cả những gì bạn làm là lấy tài liệu của mình và bạn chỉ cần đưa thẳng chúng vào cửa sổ ngữ cảnh. Rồi bạn để cơ chế tập trung của mô hình thực sự đảm nhận phần nặng để đưa ra câu trả lời. Trong một thời gian dài, phương pháp thô bạo kiểu này không thực sự là một lựa chọn. Bởi vì ban đầu, cửa sổ ngữ cảnh rất nhỏ. Các LM đời đầu có cửa sổ ngữ cảnh chỉ chứa được khoảng 4K token. Bạn không thể nhét vừa một cuốn tiểu thuyết vào đó, chứ đừng nói đến một kho tri thức doanh nghiệp. Về cơ bản bạn buộc phải dùng AAG, nhưng các mô hình ngày nay có cửa sổ ngữ cảnh lớn hơn nhiều. Một số có hơn 1 triệu token, và để dễ hình dung, 1 triệu token tương đương khoảng 700.000 từ, và bạn có thể nhét toàn bộ bộ chúa tể những chiếc nhẫn vào prompt mà vẫn còn chỗ cho người Hobbit. Vậy là cú nhảy vọt về dung lượng này buộc chúng ta phải đặt ra một câu hỏi khó về kiến trúc của chúng ta. Nếu chúng ta có thể đơn giản là Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-V tất cả tài liệu của mình vào cửa sổ ngữ cảnh của mô hình, liệu chúng ta có thực sự cần đến gánh nặng của mô hình nhúng và kho dữ liệu vector? Liệu AAG có đang trở thành một tầng phức tạp không cần thiết? Chà, nếu chúng ta chấp nhận rằng chúng ta có thể nhét bất kỳ dữ liệu nào cần vào cửa sổ ngữ cảnh, thì lập luận cho việc này về cơ bản gói gọn trong một từ, đơn giản. Và để tôi đưa cho bạn 3 lý do tại sao việc nhồi nhét trực tiếp vào cửa sổ ngữ cảnh có thể thực sự là hướng đi đúng. Và lý do thứ nhất là tinh gọn hạ tầng. Một hệ thống AAG trong môi trường thực tế, nó khá là nặng nề. Bạn cần một chiến lược chia đoạn, có thể là kích thước cố định hoặc cửa sổ trượt, hoặc đệ quy, tùy bạn quyết định. Bạn sẽ cần một mô hình nhúng để mã hóa dữ liệu. Bạn cần một cơ sở dữ liệu vector để lưu trữ nó. Bạn sẽ cần một bộ xếp hạng lại để sắp xếp kết quả. Bạn cần đồng bộ tất cả vector với dữ liệu nguồn của mình. Về cơ bản là rất nhiều thành phần chuyển động, rất nhiều chỗ để mọi thứ hỏng hóc. Và ngữ cảnh dài cung cấp thứ mà chúng ta có thể gọi là đơn giản là kiến trúc không cần kiến trúc.
Bạn bỏ cơ sở dữ liệu đi, bạn bỏ các vector nhúng đi, bạn bỏ logic truy xuất đi. Kiến trúc được đơn giản hóa xuống còn lấy dữ liệu và chỉ việc gửi nó đến mô hình. Vậy đó là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai là trò chơi may rủi của truy xuất. RAG đưa vào một điểm lỗi nghiêm trọng ở đây. Chính bước truy xuất, bởi vì khi người dùng đặt câu hỏi, RAG nhìn vào biểu diễn toán học của dữ liệu được lưu trữ trong các vector. Về cơ bản, nó chỉ là một chuỗi số rất dài trong một mảng, và nó cố gắng tìm ra kết quả khớp nhất. Đó là tìm kiếm ngữ nghĩa. Nhưng tìm kiếm ngữ nghĩa mang tính xác suất. Và vì đủ mọi lý do, việc truy xuất có thể thất bại trong việc tìm ra tài liệu liên quan, và chúng ta thực sự có một cái tên cho điều này, nó được gọi là lỗi thầm lặng. Câu trả lời thực ra có tồn tại trong dữ liệu, nhưng LLM không bao giờ nhìn thấy nó, bởi vì bước truy xuất đã không trả về kết quả đúng. Với ngữ cảnh dài, không hề có bước truy xuất, và mô hình được nhìn thấy mọi thứ. Giờ thì lý do thứ ba, đó là tôi nghĩ chúng ta sẽ gọi là vấn đề toàn bộ cuốn sách. RAG về cơ bản được thiết kế để truy xuất những gì tồn tại. Nó dựa vào việc tìm ra sự khớp ngữ nghĩa giữa câu truy vấn của bạn và một đoạn văn bản cụ thể trong cơ sở dữ liệu của bạn. Nhưng nếu câu trả lời nằm ở những gì không có trong cơ sở dữ liệu thì sao? Giả sử bạn có một bộ yêu cầu sản phẩm được lưu dưới dạng một tài liệu, và bạn cũng có một bộ ghi chú phát hành được lưu dưới dạng một tài liệu. Và rồi chúng ta hỏi những yêu cầu bảo mật nào đã bị bỏ sót khỏi bản phát hành cuối cùng. Khi dùng RAG, khi bạn truy vấn về các yêu cầu bảo mật bị bỏ sót, tìm kiếm vector sẽ tìm các đoạn thảo luận về bảo mật và yêu cầu. Nó truy xuất các đoạn từ tài liệu yêu cầu, nó truy xuất các đoạn từ ghi chú phát hành, nhưng nó không thể truy xuất khoảng trống giữa chúng, và bởi vì RAG chỉ cho mô hình thấy một vài ảnh chụp rời rạc. Mô hình không bao giờ nhìn thấy bức tranh toàn cảnh cần thiết để phát hiện những mảnh còn thiếu. Mô hình thực sự cần cả hai tài liệu này một cách đầy đủ để thực hiện so sánh. Đó chính xác là những gì ngữ cảnh dài làm bằng cách ném toàn bộ cuốn sách, toàn bộ tài liệu yêu cầu và toàn bộ ghi chú phát hành vào cửa sổ ngữ cảnh. Vậy, liệu RAG đã chết và liệu cơ sở dữ liệu vector có bị đưa vào bảo tàng những thứ chúng ta cần vào năm 2024? Chà, không hẳn, bởi vì trong khi ngữ cảnh dài thắng về tính đơn giản, RAG vẫn có chỗ đứng, và tôi có thêm 3 lý do để ủng hộ điều đó. Vậy, lý do thứ nhất là vấn đề đọc lại văn bản. Ngữ cảnh dài tạo ra một sự kém hiệu quả tính toán khổng lồ. Vậy nếu chúng ta lấy một cuốn sổ tay hướng dẫn, giả sử đây là một cuốn hướng dẫn 500 trang và chúng ta phải chuyển nó thành token, thì đó là khoảng 250k token, và chúng ta cần làm điều đó mỗi khi có một truy vấn từ người dùng. Và chúng ta đặt tài liệu này vào câu lệnh, về cơ bản là bắt mô hình xử lý cuốn hướng dẫn đó mỗi lần. RAG cũng phải xử lý cuốn hướng dẫn đó, nhưng nó chỉ trả chi phí xử lý đó một lần, vào thời điểm lập chỉ mục. Bộ nhớ đệm câu lệnh có thể phần nào bù đắp điều này cho dữ liệu tĩnh. Nhưng với các luồng dữ liệu động, nơi nội dung thay đổi thường xuyên, bạn bị kẹt với việc trả toàn bộ chi phí cho mỗi yêu cầu. Lý do thứ hai là vấn đề mò kim đáy bể. Có một giả định trực quan rằng nếu dữ liệu nằm trong cửa sổ ngữ cảnh, mô hình có lẽ sẽ sử dụng nó, nhưng nghiên cứu cho thấy điều ngược lại, bởi vì khi chúng ta bắt đầu với cửa sổ ngữ cảnh, rồi nó lớn dần lên, và nó tiếp tục lớn lên, và giờ chúng ta đang ở mức khoảng 500.000 token, thì cơ chế tập trung của mô hình có thể bị pha loãng đi một chút. Nếu bạn hỏi một câu hỏi cụ thể về một đoạn văn đơn lẻ, đang bị chôn vùi trong, giả sử, phần giữa của một tài liệu 2.000 trang, thì mô hình thường thất bại trong việc truy xuất nó, hoặc nó ảo giác các chi tiết từ văn bản xung quanh. Nhưng với RAG, chúng ta cho mô hình ít nhiễu hơn. Vậy bằng cách truy xuất, ví dụ, chỉ 5 đoạn liên quan hàng đầu, RAG đã loại bỏ đống cỏ khô và đưa cho mô hình chỉ những cây kim. Nó buộc mô hình tập trung vào tín hiệu chứ không phải nhiễu. Và rồi lý do thứ ba, đó là tập dữ liệu vô hạn. Một cửa sổ ngữ cảnh hàng triệu token nghe có vẻ tuyệt vời, nhưng trong quy mô dữ liệu doanh nghiệp,
Nó thực sự chỉ là một giọt nước trong xô. Ý tôi là một hồ dữ liệu doanh nghiệp có lẽ được đo bằng terabyte hoặc thậm chí petabyte. Vậy nếu bạn muốn một tập dữ liệu vô hạn lưu trữ mọi thứ, bạn thực sự cần có một tầng truy xuất, đá đông thông tin xuống còn thứ gì đó vừa vặn trong cửa sổ ngữ cảnh của LLM. Vậy điều này đưa chúng ta đến đâu? Nếu bài toán của bạn liên quan đến một tập dữ liệu có giới hạn và đòi hỏi suy luận toàn cục phức tạp, giống như phân tích một hợp đồng pháp lý cụ thể hoặc tóm tắt một cuốn sách, tôi nghĩ ngữ cảnh dài là hướng đi đúng. Nó đơn giản hóa hệ thống và nó cải thiện khả năng suy luận. Nhưng nếu bạn đang điều hướng tập dữ liệu vô hạn của tri thức doanh nghiệp, cơ sở dữ liệu vector vẫn là kho chứa khả thi duy nhất cho dữ liệu của bạn. Còn bạn thì sao? Bạn thuộc phe ngữ cảnh dài hay phe AAG hay có lẽ là một chút cả hai? Hãy cho tôi biết trong phần bình luận.